chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái đôi bao tay dễ cưng như thế này. Chúng ta sẽ phối màu tùy thích nha các bạn, và cực kỳ dễ làm luôn. Các bạn là làm một lần là sẽ nhớ và sẽ làm hoài luôn, không có cần vào video này để mà xem lại nữa. Thì khá là dễ cưng luôn đúng không các bạn? Ở đây là cái cùm tay của bé, là mình có làm một cái dây để điều chỉnh cái phần cùm tay cho bé nè các bạn. Rồi chúng ta sẽ mở như thế này ra để đưa tay bé vào, và chúng ta sẽ cột thắt lại để cố định cái cùm tay của bé, và chúng ta sẽ tạo một cái nơ làm xinh yêu hơn nha các bạn. Rồi, cái mẫu đơn giản như vậy thôi nhưng mà rất là bánh bèo luôn nè các bạn ơi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Hôm nay mình sẽ sử dụng màu hồng và màu trắng nha các bạn. Mình sẽ phối như thế này, các bạn thích cái màu nào thì các bạn sẽ phối màu kiểu đó nha. Thích nhiều màu thì chúng ta sẽ thay màu. Ở đây mình sẽ sử dụng cái len Barbizan này nè các bạn. Thì các bạn có thể là dùng cái loại tương tự cũng được nha. Đây, thành phần của nó tre siêu, và cái độ mềm mại của nó rất là cao luôn á các bạn. Mềm như là mong em bé vậy đó, mềm mại lắm nè. Và nó sử dụng kim móc là 2.5mm nha các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình 2.5mm và kéo cắt len, kim khâu len là xong nha các bạn. Ở cái bao tay màu đỏ này nè các bạn, thì chúng ta sẽ dành cho bé sơ sinh 1 tháng tuổi nha các bạn, dưới 1 tháng tuổi nè. Mình sẽ làm vòng tròn ma thuật và móc vào cái vòng tròn này 11 mũi kép đơn, và lên tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hàng. 7 hàng mũi kép đơn như thế này nha các bạn. Rồi, ở đây mình sẽ làm cái size này là 2 tháng trở lên, 2, 3, 4 tháng nha các bạn. Nếu mà các bạn muốn sử dụng mẫu này mà lớn tháng hơn nữa thì các bạn cứ tăng cái số móc kép ở cái hàng đầu tiên này và thêm một số hàng nữa cho mình là được nha. Cái mẫu này dễ dàng tăng size à, các bạn dựa theo cái tay của bé mà các bạn sẽ móc nha. Rồi, các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật, kéo len qua vòng tròn này, các bạn móc lên cho mình 2 móc xích và đâm kim vào cái vòng tròn này, móc cho mình 12 mũi móc kép cho size 2, 3, 4 tháng nha các bạn. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Khi các bạn làm bé sơ sinh 30 ngày tuổi á, thì các bạn sẽ làm 11 mũi móc kép vào cái vòng tròn này nha các bạn. Rồi các bạn sẽ rút cái vòng tròn này cho nó nhỏ lại, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên á, kéo len qua và móc cho mình một mũi dời để kết thúc cái hàng này. Rồi, bây giờ chúng ta đã được 12 chân móc. Các bạn móc lên 1, 2 móc xích cho mình, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, các bạn móc cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân kế bên các bạn cũng sẽ móc là 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân kế tiếp tương tự, và các bạn sẽ làm 2 mũi móc kép vào một chân móc như vậy cho đến cuối hàng. Sau khi các bạn móc đến cuối hàng, chúng ta cũng sẽ kết hàng vào cái chân móc đầu tiên này, và các bạn móc lên một móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đếm lại nha các bạn. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 và 24 mũi móc kép. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên 2 móc xích để gây nên hàng thứ ba.
Mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình mỗi mũi móc kép vào 24 chân móc. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Rồi sau khi các bạn móc được 24 mũi móc kép, các bạn sẽ trượt mũi vào đây cho mình. Các bạn móc lên cho mình 2 móc xích. Rồi bây giờ tính cái hàng đầu tiên là một hàng nha các bạn. Đây. 1 2 3, chúng ta đã móc được 3 rồi. Thì ở đây các bạn sẽ đếm nào. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chúng ta sẽ móc 8 hàng màu hồng nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau khi chúng ta móc được 8 hàng màu hồng như thế này. Rồi các bạn sử dụng cái size cho baby 30 ngày tuổi thì các bạn sẽ móc là 1 2 3 4 5 6 7. Đây là 7 hàng và 11 mũi móc kép. 11 mũi móc kép ban đầu thì chúng ta sẽ được 22 mũi móc kép ở hàng thứ hai và lên thẳng trên đây hàng nào chúng ta cũng sẽ móc 22 mũi. Thì ở bên đây hàng nào chúng ta cũng sẽ móc 24 mũi. Size lớn hơn các bạn tăng cái số lượng móc kép ở vòng tròn ma thuật, ví dụ lên 13 và 14 theo từng cái size nha các bạn. Thì mình đã có một cái clip hướng dẫn khác nữa về cái mẫu khác thì mình đã nói rất là rõ ở cái phần này nè, thì các bạn có thể là tìm cái clip đó ở dưới phần mô tả để mà các bạn tham khảo thêm nha. Cái clip đó cũng thấy cưng lắm đó, các bạn có thể là móc thêm cho bé yêu của mình nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm tổng cộng thêm 5 hàng nữa nha các bạn. Ở đây chúng ta đã được 3 hàng rồi nè, thêm 5 hàng nữa là chúng ta sẽ kết thúc. Sau khi các bạn móc được 8 hàng thì chúng ta sẽ móc lên một móc xích, kéo và cắt len nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ viền lại bằng cái hàng màu trắng. Các bạn sẽ lấy cho mình cái len màu trắng. Cái mẫu này nó khá dễ mà thấy cưng lắm á các bạn. Rồi ở cái chỗ mà các bạn vừa cắt len đó thì các bạn sẽ kéo len qua cho mình nha. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình 2 móc xích, đâm kim vào cái chân móc mà các bạn vừa móc. Các bạn móc cho mình một mũi nửa kép. Rồi các bạn kéo cái dây màu trắng này lại. Các bạn sẽ lên một móc xích nha. Lên một móc xích thì các bạn sẽ bỏ một chân móc ở phía dưới này, móc vào, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp. Các bạn móc cho mình một mũi nửa kép. Rồi sau đó các bạn lại lên một xích, các bạn lại bỏ một chân móc, móc vào cái chân kế tiếp một mũi nửa kép. Chúng ta sẽ tạo lỗ để mà chúng ta sẽ luồn cái sợi dây vào đó các bạn. Các bạn móc một móc xích, bỏ một cái chân móc, móc vào cái chân kế tiếp một mũi nửa kép, lên một móc xích, lại tiếp tục sẽ làm tương tự đến cuối hàng. Cứ một kép một xích, bỏ một chân móc, móc vào cái chân móc kế tiếp một mũi móc kép đến cuối hàng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng móc đến cuối hàng nha các bạn. Khi các bạn móc đến cuối hàng thì chúng ta cũng sẽ lên một móc xích nha các bạn, và chúng ta đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này. Các bạn móc cho mình một mũi dời, sau đó các bạn lại lên 2 móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc cho mình một mũi móc kép. Và các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ có cái chân móc, chúng ta sẽ có nhánh trong và cái nhánh ngoài, thì chúng ta sẽ móc một mũi móc kép vào cái nhánh trong
và một mũi móc kép vào cái nhánh ngoài nha các bạn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc cái chân kế tiếp, là khi kết thúc cái chân móc này là ở nhánh ngoài thì cái chân đầu tiên chúng ta sẽ móc là một kép ở nhánh ngoài, sau đó là tới một kép ở cái nhánh trong này, lần lượt là trong ngoài ngoài trong trong ngoài ngoài trong, cứ xen kẽ như thế nha các bạn, để nó sẽ tạo được cái vành bèo như thế này, nó le ra thấy cưng lắm luôn á các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc trước một kép vào cái nhánh bên trong này các bạn, đâm kim móc một kép vào nhánh bên trong và đâm kim móc một kép vào cái nhánh bên ngoài như thế này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ móc một kép vào nhánh bên ngoài và một kép vào nhánh bên trong. Chúng ta lại móc một kép vào nhánh bên trong trước, sau đó là tới một kép vào nhánh bên ngoài. Các bạn cứ làm như thế lần lượt cho mình đến hết các chân móc đến cuối hàng nha các bạn. Ở đây kết thúc là cái nhánh ngoài nè, thì các bạn cũng sẽ móc cái chân móc kế tiếp là ở nhánh ngoài trước, sau đó là nhánh trong, tiếp tục là chân kế tiếp là nhánh trong, xong rồi tới nhánh ngoài nha các bạn. Cứ lần lượt như vậy cho tới cuối hàng. Khi các bạn móc đến cuối hàng thì các bạn cũng sẽ trượt mũi cho mình vào cái chân móc đầu tiên này, kết thúc bằng một mũi dời, móc lên một móc xích và các bạn sẽ cắt len nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo dây nha các bạn. Các bạn sẽ lật cái bề mặt ra cho mình, lấy màu trắng tạo cho mình một sợi dây, móc xích dài khoảng size em bé mới sinh này nè các bạn, thì các bạn sẽ móc là 70 móc xích nha. Thì còn cái size này các bạn sẽ móc cho mình là 80 móc xích. Thì ở với cái size sơ sinh các bạn không có thích màu, các bạn có thể là làm tất cả là màu trắng hết, và các bạn sẽ cột cái dây màu khác ha các bạn, cột cái dây màu hồng màu xanh gì đó cho nổi lên cái này. Thì cái đó là mình sẽ trang trí thêm cho bé để không có bị tối giản quá các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc 80 móc xích nha. 4 5 6 7 8 9 10. Rồi bây giờ các bạn móc cho mình 80 móc xích. Sau khi các bạn móc 80 móc xích, các bạn cũng sẽ móc lên cho mình một móc xích nha. Và chúng ta sẽ cắt len. Sau đó là chúng ta sẽ rút cái này lại. Các bạn lấy kim khâu len, các bạn xỏ cái sợi len thừa mà nãy mình thừa ra đó, thì các bạn sẽ lòn cho mình. Các bạn sẽ tìm cái điểm này là cái điểm ở giữa, cái điểm trọng tâm, thì các bạn sẽ đưa kim qua đây và đưa kim lòn qua như thế này nha các bạn. Rồi chừa lại một đoạn len bên đây, và các bạn sẽ lật qua bên đây và các bạn lại xỏ giống như mình vậy nè. Rồi cứ cách một chân cái mình xỏ một lần á. Rồi bây giờ lại tới đây, chúng ta sẽ đưa qua đây nữa là xong. Hai cái sợi dây của chúng ta nó đã được bằng nhau rồi nè các bạn. Nếu mà không bằng á, thì các bạn sẽ điều chỉnh nó lại một xíu. Rồi ở đây nè, nó có thể là thu ra thu vô luôn á các bạn. Khi mà các bạn cột vô cho bé đây nè, đưa tay bé vào như thế này, xong rồi chúng ta sẽ dùng cái này, chúng ta sẽ kéo lại một chút cho ôm cái cùm tay, sau đó là mình sẽ thắt cái nơ cho bé để cái cố định cái chỗ cùm tay này nha các bạn. Thắt cái nơ như vậy nữa là xong, đơn giản. Rồi ở đây khi các bạn muốn làm
cho bé mà size cỡ 6 tháng trở lên thì các bạn sẽ thêm cho mình là 13 móc xích, 13 mũi móc kép lên, tổng cộng là 9 hàng cho mình nha. Muốn làm lớn hơn nữa thì các bạn sẽ lên là 14 mũi móc kép nha các bạn. Và các bạn muốn tăng hàng thì tăng hàng, còn các bạn muốn giữ nguyên 9 hàng cũng được luôn. Rồi, tại vì các bé lớn là cái độ rộng của cái bàn tay nó sẽ có nè, và cái chiều cao thì nó có cái chỗ này ôm lại rồi thì nó sẽ ổn nha các bạn. Thì các bạn sẽ dựa theo cái bàn tay của bé để mà các bạn móc nha. Bao nhiêu hàng không quan trọng, quan trọng là vừa với bé là được rồi, đúng không các bạn? Rồi bây giờ mình đã hướng dẫn thành công cho các bạn móc một cái đôi bao tay vành bèo như thế này và rất là tiện lợi. Bé chỉ cần là thu ra thu vô là chúng ta đã xài được rất là thoải mái rồi, đúng không các bạn? Loại len của chúng ta sử dụng thì rất là mềm mại, phù hợp với lại da của em bé nữa. Ở đây là mình đã hướng dẫn cho các bạn tăng size là từ 0 tháng tuổi cho tới lớn luôn á. Thì các bạn cứ dựa theo cái 11 mũi móc kép ở bé sơ sinh mà các bạn sẽ tăng size lên nha các bạn. Và cái số hàng thì các bạn sẽ tăng cho mình thêm một hàng nữa thôi ở giữa các size với nhau á. Còn nếu mà cái mẫu này thì cỡ 9 đến 12 tháng là chúng ta cũng sẽ ít xài lại rồi, và chúng ta sẽ xài cái loại mà bao tay mà xỏ ngón á các bạn. Thì cái đó là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn ở cái clip sau nha. Bây giờ thì mình chúc các bạn móc thành công cái đôi bao tay như thế này. Rất là dễ làm đúng không các bạn? Nếu các bạn làm được, các bạn nhớ bấm vào phần bình luận là comment là các bạn đã làm được nha, và nhấn thích cái video ở phía dưới giùm mình, ủng hộ mình bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này. Chúc các bạn thành công. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video kế tiếp nha. Bye bye.